Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Trong ngày tận thế lạnh giá, tôi sống trong tầng hầm. Ăn lẩu cay ngon lành. Chờ chồng cũ tìm chết. Nóng quá, sao có thể nóng như vậy? Tôi nhớ trước khi ngủ, nhiệt độ toàn cầu đã giảm xuống âm 90 độ. Người ta nói rằng mọi người cảm thấy nóng trước khi chết cóng. Khi mở mắt ra, tôi thấy chồng tôi, kẻ đạo đức giả đứng cạnh ghế sofa. Anh ta nói, cô thức dậy thì nhanh chóng nấu cơm đi. Lát nữa mẹ tôi sẽ về. Cảnh này quen quá. 1 tháng trước, chân tôi trơn khi lau sàn, đầu đập vào góc bàn rồi ngất xỉu. Đột nhiên có một lực mạnh ấn trên cánh tay. Hóa ra là nhìn thấy tôi vẫn không có phản ứng. Kẻ đạo đức giả không thể không kéo tôi ra khỏi ghế sofa. Huệ, nhìn đồng hồ xem. Đã qua 11 giờ rồi. Mẹ sẽ về ăn tối lúc 5:30. Cô còn lề mề làm gì nữa? Sau khi anh ta ra lệnh, tự mình về phòng chơi game. Tim tôi đập thình thịch. Nhanh chóng lấy điện thoại ra, hiển thị ngày thực sự là vào cuối tuần 1 tháng trước. Kẻ đạo đức giả đời trước bị sa thải khi có phong trào sa thải, tìm việc làm mới, nhà anh ta ở nông thôn. Bố chết sớm, mẹ anh ta nuôi anh ta một mình. Nghe con trai ở nhà, con dâu là tôi lại đi làm việc. Trực tiếp thu dọn đồ đạc chạy đến nhà tôi, nói lời hay là chăm sóc hai chúng tôi. Tôi mở ra xem. Phần mềm thời tiết hiển thị nhiệt độ hiện tại 47. Thực ra cho dù cuối hạ nhiệt độ này cũng là cao lắm rồi. Vì vậy, đối mặt với nửa tháng sau, nhiệt độ giảm bất ngờ, mọi người bắt đầu tỏ ra vui mừng. Tưởng là ông trời giúp đỡ, để người ta có thể thư giãn một chút trong cái nóng. Nhưng sau ngày đó, nhiệt độ không thể cao lên trở lại. Mọi người tỉnh dậy và thấy tuyết rơi. Nhiệt độ cũng đã thấp tới âm 30 độ C. Lúc này mới hoảng sợ, lúc đầu thêm chút tiền còn có thể gọi hàng mang đi. Sau đó mọi người đều có cảm giác khủng hoảng, chỉ có thể tự mình ra ngoài mua. Tôi đã nói chuyện này với những kẻ đạo đức giả, nói nhân lúc bây giờ còn có thể đi ra ngoài, hai chúng ta cùng nhau đi siêu thị mua ít đồ dùng về. Ai ngờ bị mẹ chồng dán trên cửa nghe thấy, trực tiếp đạp cửa vào, hỏi tại sao lại hại con trai mình. Nói xong trực tiếp đẩy tôi ngã xuống đất. Để tôi tự đi. Tôi ủy khuất không chịu được, và kẻ đạo đức giả chỉ im lặng. Sau đó, họ dường như xé mặt nạ ra, chiếm hết quần áo giày và chăn bông dày. Để tôi ở trong thời tiết âm 40 độ, đi ra ngoài tìm đồ tiếp tế. Họ tháo dỡ đồ nội thất bằng gỗ ở nhà, đốt để sưởi ấm. Một khi không tìm thấy vật tư hoặc tìm thiếu, nhẹ thì bị mắng, bị đánh. Nếu nói lại, thậm chí còn nhốt tôi ngoài cửa, cho đến khi tôi không thể chịu đựng được nữa. Cuối cùng thật sự là không tìm được vật tư, không có gì để ăn. Họ giấu tôi, thương lượng với tên vô lại bán tôi đi, đổi vật tư. Hôm đó tôi chống cự. Họ nhốt tôi trên ban công ngoài cửa sổ, 1 ngày 1 đêm không nghe không hỏi. Đó là cách tôi chết cóng. Nhớ lại tất cả, tôi không kìm được nước mắt. Bỗng nhiên nghe thấy tiếng khóa cửa chuyển động. Mẹ của kẻ đạo đức giả đã trở lại. Cái nhìn đầu tiên là nhìn vào bàn ăn, thấy trên đó trống rỗng, mặt tức giận ngay lập tức. Bây giờ không phải là lúc để trở mặt. Tôi lấy điện thoại ra. Mẹ, hôm nay con bận quên thời gian rồi. Con sẽ chuyển tiền cho mẹ. Mẹ và tên đạo đức giả ra ngoài ăn, con phải quay lại nhà máy. Mẹ chồng lấy điện thoại ra, nhìn thấy con số 1 vạn tệ, lúc này mới tươi cười rời đi rồi. Không nỡ bỏ con cái, không thể bắt sói. Cha mẹ tôi chết trong một tai nạn xe hơi, để lại cho tôi một nhà máy nhỏ. Bây giờ trong tay tôi chưa đến 100 vạn tệ, nhưng cộng với căn nhà, xe, cổ phiếu và tiền chưa thu lại của nhà máy dưới tên tôi, chắc là còn có thể kiếm được một ít tiền. Tôi bước vào thang máy, nhìn thấy, kiếp trước, khi tôi bị gia đình đạo đức giả nhốt trên ban công, từ trên lầu, người đàn ông đã từng ném cho tôi một túi giữ ấm. Lúc đó mẹ chồng nhìn thấy cảnh này từ trong nhà, lập tức cướp đi, dán lên trên người kẻ đạo đức giả, còn kêu trời gõ đất hỏi tôi và anh ta có quan hệ gì. Chỉ là hành động giúp đỡ đưa than trong tuyết. Tôi nghĩ rồi nghĩ, nhắc anh ta đọc một tạp chí địa lý tuần trước, nói đây gọi là phản chiếu nhiệt độ cao, có thể sẽ khiến nhiệt độ giảm xuống không thể đoán trước, vẫn cần nhanh chóng thu thập một ít vật tư. Hắn nhìn tôi không rõ nguyên nhân, nhẹ nhàng gật đầu. Tôi không để ý đến ánh mắt kỳ lạ của người khác nhìn tôi. Ra khỏi thang máy, tôi tìm công ty cho thuê xe, thuê một chiếc ngũ lăng long quàng công suất lớn. Sau đó đến công ty trung gian gần đó, yêu cầu đăng ký một biệt thự dành cho một gia đình có thể ở ngay bây giờ, tốt nhất là tỷ lệ vào ở thấp. Người trung gian nhìn ngũ lăng hồng quang đậu bên ngoài, trong mắt lộ ra nghi vấn rất rõ ràng. Tôi đưa ra một phong bì, làm cho mắt người ta lập tức sáng lên, đưa tôi thẳng đến tòa nhà cao cấp của cùng một nhà phát triển.
Tôi biết khu biệt thự này, bởi vì chỗ này cách nhà tôi không xa. Chủ nhà này định cư ở nước ngoài rồi, không ở mấy lần. Đồ nội thất và những thứ khác đều là đồ mới. Nhà hàng xóm, cách nhau cũng rất xa, hoàn toàn yên tĩnh. Sau khi vào cửa, tôi nhìn xung quanh một vòng, đồ nội thất đều là gỗ dán, cửa sổ chất lượng tuyệt vời. Điều làm tôi ngạc nhiên nhất là, ở đây có một cái lò sưởi khổng lồ. Tôi cười, chủ nhà đúng là có đẳng cấp. Gần chiều tối, đứng trên sân thượng nhìn ra ngoài, đúng lúc nhìn thấy cửa sổ tối đen của nhà tôi lúc này. Tôi ký hợp đồng 5 năm, đã trả tiền đặt cọc. Sau khi trung gian đi, tôi đã quan sát ngôi nhà, thuận tiện cải tạo. Nhưng ngay khi tôi đi đến cầu thang tầng 1, nhưng lại tìm thấy một cánh cửa nhỏ không dễ để ý. Trong lòng tôi vui mừng, kéo cửa ra. Bên dưới ngôi nhà này có một tầng hầm. Xem ra chủ nhân ban đầu có chút cảm giác khó khăn. Ha ha, tôi có thêm một nơi ẩn náu mà không ai biết. Tầng hầm khoảng 120 mét vuông, hoàn thiện, hệ thống thông gió tiên tiến, không thấy ẩm ướt chút nào. Đến lúc đó tôi sẽ tìm cách tăng cường lớp giữ nhiệt. Được rồi. Bước tiếp theo, bắt đầu nhập hàng. Bây giờ vừa đến siêu thị, nhìn thấy đồ ăn, tôi không thể không thèm khát. Làm sao để tránh ánh mắt của mọi người lặng lẽ lấp đầy nguồn cung cấp nữa, bởi vì thứ còn đáng sợ hơn tận thế luôn luôn là lòng người. Trong ngày tận thế lạnh giá, tôi sống trong tầng hầm, ăn lẩu ngon lành, chờ chồng cũ đến tìm chết. Tôi đi thẳng đến bộ phận kho hàng của siêu thị. Nhân danh nhập hàng của nhà máy, đã đặt hàng 10 hộp mì gói, 10 hộp mì gà tây, 10 hộp mì tự làm nóng. Ngoại trừ những thứ này, cũng xem xét vấn đề dinh dưỡng. Vì vậy, cánh gà, chân gà, cánh gà, hằng vịt, trứng ướp 5, tôi đã nhập thêm 20 hộp nữa. Tiếp theo là nguồn nước uống của sự sống. Tôi chất đống mấy bức tường ở tầng hầm. Toàn nước tinh khiết, ít nhất đủ cho một mình tôi sử dụng hơn 1 năm. Nếu thật sự không được, cách cuối cùng, lọc tuyết thành nước. Sau khi rời siêu thị, cả đêm lái xe khắp thành phố. Đến cửa hàng thuốc 24 giờ, đã mua tất cả các loại thuốc nhu yếu phẩm hàng ngày. Mua thuốc xong rồi, tôi đến sở cứu hỏa mua bình chữa cháy và thiết bị thoát hiểm. Đề phòng. Rất nhanh một chiếc ngũ lăng hồng quang đều bị nhét đầy. Xem xét vấn đề không gian lưu trữ của biệt thự, tôi quyết định đợt mua sắm đầu tiên sẽ kết thúc ở đây. Thể lực tiêu hao quá nhiều, tiện tay mua một chút bánh mì bánh bao tích hợp thời hạn sử dụng và cả chất phụ gia. Lái xe về biệt thự, tôi chuyển đồ xuống tầng hầm. Nằm trên mặt đất nhìn chiến lợi phẩm khắp nơi, thở phào một hơi. Hiện tại số tiền trong tay cũng chỉ còn lại hơn 80 vạn tệ. Trong biệt thự, phần trên mặt đất dự định lắp đặt mấy camera. Mọi thứ vẫn như cũ, tạo ra một dáng vẻ không ai sống. Đang tính toán, tôi đã ngủ quên mất. Xem thời gian khi thức dậy, đã hơn 2 giờ sáng rồi. Tôi đến bên cửa sổ, cẩn thận mở một khe hở rèm cửa. Thấy đèn trong nhà vẫn sáng. Tôi lái xe về nhà. Sau khi về nhà, tên đạo đức giả vẫn chơi game. Âm thanh chiến đấu của quái vật trò chơi vang vọng khắp phòng. Kẻ đạo đức giả nghe tiếng mở cửa, hỏi tôi ngay, cô đã đi đâu? Muộn thế này mới về. Gọi điện thoại cũng không trả lời. Cô có biết là buổi tối mẹ còn chưa ăn cơm không? Tôi không nhìn anh ta, vào trong phòng ngủ. Chỉ để lại một câu, công ty có việc bận rộn, làm về muộn. Kẻ đạo đức giả đột nhiên ném điện thoại lên bàn. Cô tăng ca cái gì? Tôi đã gọi vô số cuộc điện thoại cho văn phòng cô. Không ai trả lời. Mẹ chồng nâng cao giọng nói, con trai, đã nói sớm rồi. Người phụ nữ lộ mặt bên ngoài không đáng tin cậy. Nói tăng ca, ai mà biết là đang làm gì với đàn ông hay phụ nữ. Không có gì ngạc nhiên khi tôi làm việc muộn. Hắn đều chỉ biết gọi điện thoại hỏi thăm, không bao giờ đón tôi. Hóa ra chỉ là để kiểm tra. Nghe mấy lời kinh tởm của họ, tôi châm biếm trả lời, làm kinh doanh. Đương nhiên không phải nữ thì sẽ là nam. Sao vậy, đồ đạo đức giả, anh biết đi không? Và, mẹ ơi, không phải mẹ đến để chăm sóc chúng tôi sao? Tôi sẽ không làm phiền mẹ nữa, chỉ là muốn mẹ khổ một tí nấu cơm cho con trai bà ăn. Rốt cuộc, đôi tay của anh ta chỉ biết chơi trò chơi. Ngay tận thế còn 29 ngày nữa, nếu không phải để tích trữ hàng suôn sẻ, tôi không thèm nói chuyện với họ. Tôi khóa cửa và chuẩn bị đi ngủ. Ngày hôm sau khi tôi chuẩn bị đi ra ngoài, kẻ đạo đức giả đang ngủ trên ghế sofa. Tôi lặng lẽ ra khỏi cửa, đã liên hệ với công ty trung gian, giao bán xưởng, mấy chiếc xe và 2 căn nhà khác. Lại thuê một nhà kho gần biệt thự, coi là trạm trung chuyển vật tư, sau đó đi mua áo lông vũ áo chống lạnh, khăn vệ sinh, khăn giấy ăn, túi giữ nhiệt. Năng lượng mặt trời tôi lắp 6 cái trên một mái nhà, cho dù chết nóng cũng không thể chết lạnh. Đã 5 giờ chiều rồi. Đang cao điểm vào buổi tối, tôi ngồi trên xe mệt mỏi thở hổn hển.
Tôi chợt nhận ra ngày tận thế không có gì để làm. Vì vậy, tôi lại đến thị trường thiết bị thể thao, mua một số thiết bị tập thể dục. Người bán vô cùng tốt, gửi cho tôi một cuốn sách thể dục nữ, rất thiết thực. Điều đó nhắc nhở tôi, đến lúc đó trời sẽ lạnh, không có điện, không có internet, thế là lại đến hiệu sách. Tôi đã mua hàng trăm cuốn sách. Mấy chuyến đi này đã qua 7 giờ rồi. Tôi ăn cơm ở ngoài trước, no bụng về nhà, mở cửa ra, Đạo Đức Giả và mẹ chồng cười vui vẻ ngồi trước bàn ăn lẩu đây. Thấy tôi trở lại, cả hai khuôn mặt đều tức giận. Huệ Huệ, hôm qua cô đã chống lại mẹ tôi, nếu cô xin lỗi hôm nay, tôi sẽ không truy cứu nữa. Kẻ Đạo Đức Giả nhìn tôi và nói. Mẹ chồng vội vàng kéo tay áo của anh ta. Tôi nhìn họ, tôi nghĩ họ giống như những chú hề. Chậm rãi nói. Đạo Đức Giả, chúng ta ly hôn đi. Tôi trực tiếp đưa giấy thỏa thuận ly hôn, ném lên bàn ăn. Đừng vội từ chối. Dù sao theo tôi lâu như vậy cũng không hại gì anh. Ly hôn, ngôi nhà này là của anh. Tôi không ly hôn, tên Đạo Đức Giả bỗng nhiên vô cùng tức giận. Mẹ chồng vội ngăn lại, thì thầm một vài lời với kẻ Đạo Đức Giả. Tôi trực tiếp nói. Tôi sắp đi công tác rồi, Đạo Đức Giả, tôi cho các người 3 ngày, nghĩ kỹ rồi gọi cho tôi. Nói xong cũng không đợi họ trả lời. Về phòng thu dọn một ít quần áo và đồ dùng hàng ngày, kéo vali ra khỏi cửa. Xe vừa ra khỏi khu, từ khóe mắt, tôi nhìn thấy một bóng người lén lút. Tôi đỗ xe bên đường, cầm điện thoại lên gửi mấy tin nhắn. Khi thân ảnh đó đến gần, tôi giả vờ đặt điện thoại vào tai, nói to, vâng. Khách sạn Vân Cảng, phòng 705. Đợi tôi tí, nửa tiếng nữa gặp nhé. Bỏ điện thoại xuống, lái xe đến khách sạn Vân Cảng và đỗ xe. Tôi bước nhanh vào sảnh khách sạn, trốn trong góc không ai để ý, nhìn kẻ Đạo Đức Giả xông vào hội trường. Vào thang máy, bị mắc câu, tôi lập tức lấy điện thoại di động ra và gọi 110. Xin chào, như vậy. Cúp điện thoại đi, tôi đang ở dưới lầu uống một tách cà phê. Đã thấy kẻ Đạo Đức Giả cùng với một cô gái xinh đẹp bị cảnh sát đưa ra khỏi khách sạn, lên xe cảnh sát bên cạnh, lái đi rồi. Chuyện này tạm thời kết thúc, tôi đi siêu thị trước. Nhìn thấy những gì muốn mua đều bỏ vào giỏ hàng. Khi thanh toán lại đầy 2 giỏ hàng. Vừa mang đồ vào xe thì có điện thoại gọi đến. Xin chào, có phải là người nhà của Đạo Đức Giả không? Chúng ta là, như vậy. Tôi giả vờ bối rối. Được rồi. Cúp điện thoại đi, tôi trực tiếp gọi cho mẹ chồng. Vừa rồi cảnh sát gọi điện báo cho tôi biết, con trai bà bị bắt rồi. Không muốn hắn chịu khổ thì mang tiền đi đón người nhanh đi. Trong ngày tận thế lạnh giá, tôi sống trong tầng hầm, ăn lẩu ngon lành, chờ chồng cũ đến tìm chết. Tôi lợi dụng bóng đêm để che chở, đi đến cửa tòa nhà chung cư ban đầu. Nhìn mẹ của tên Đạo Đức Giả, vội vàng ra khỏi cửa. Vừa đi vừa khóc vừa mắng. Trong lòng cảm thấy vô cùng vui sướng. Xác định người đã đi xa rồi, nhanh lên thang máy về nhà, cài đặt một số camera nhỏ mới trong nhà. Về đến biệt thự thì đã hơi muộn rồi. Tôi chỉ giữ một phần số tiền mặt còn lại. Tất cả đều đổi thành vàng. Sau khi giấu xong xem thời gian gần như rồi, tôi lấy điện thoại ra mở camera. Mẹ chồng chọc vào đầu kẻ Đạo Đức Giả. Mẹ bảo con đi theo dõi cô ta. Con thì hay rồi, theo dõi tận vào sở cảnh sát luôn. Đạo Đức Giả gãi đầu. Mẹ, con không thể làm chuyện này. Mẹ cứ phải để con đi. Mẹ chồng dường như hận sắt không thành thép. Mẹ không phải vì tốt cho con sao? Bắt được cô ta, có bằng chứng con có thể chia nhiều tài sản hơn. Con biết, lúc trước nghe lời mẹ, theo đuổi cô ta là vì tiền của cô ta. Đạo Đức Giả, thì ra ngay từ đầu đã lên kế hoạch rồi. Thật là cảm động. May mà tôi sống lại một lần. Tôi đã tắt camera giám sát. Sáng hôm sau đang ăn trưa, liên tục có điện thoại đến. Là hàng hóa tôi đã đặt hàng ở các thị trường bán xỉ trước đây gọi đến rồi. Tôi vội vã đến nhà kho, ở cửa đã chờ mấy chiếc xe tải rồi. Tôi nhanh chóng mở cửa để tài xế dỡ hàng. Từng chuyến một chuyển hàng. Cuối cùng, hộp gạo cuối cùng cũng được đưa vào kho. Đóng cửa lại, tôi nhìn lên và thấy mặt trời sắp lặn. Lấy điện thoại ra, phát hiện thấy vài cuộc gọi nhỡ. Tất cả đều là Đạo Đức Giả và mẹ chồng gọi. Tôi không trả lời. 3 ngày tới, ban ngày tôi nghỉ ngơi ở nhà. Buổi tối từng chuyến một chuyển đồ tiếp tế xuống tầng hầm. 3 ngày sau trở về nhà đó, tôi ngồi xuống sofa. Sao? Đã nghĩ ổn thỏa chưa?
Kẻ đạo đức giả không nói gì, mẹ chồng vội vàng nói, đạo đức giả bị bắt là do cô lần trước giở trò đúng không? Cô phải bồi thường thêm 300 vạn nữa. Tôi cười, hành xáo của con trai bà là ngoại tình. Tôi có thể kiện ly hôn, các người không nhận được gì cả. Tôi lấy tờ giấy ly hôn ra khỏi túi. Hoặc là ký, hoặc là ly thân 2 năm. Đến lúc đó tôi sẽ tìm luật sư kiện để giải quyết luôn một thể. Tôi về phòng lấy một cái vali lớn hơn, đổ đầy đồ của riêng mình, quay người ra khỏi cửa. Trong thang máy lại gặp người quen, là chủ nhà. Nhìn bên ngoài sẽ cảm thấy là một người đàn ông rất bình thường. Ngày tận thế của kiếp trước, ông ta giả thành bên quản lý tài sản gõ cửa rất nhiều người, bạo lực thu thập số lượng lớn vật tư, có một lượng lớn người theo, làm mọi chuyện xấu. Tôi lấy điện thoại ra, giả vờ gọi điện thoại. Hello, Tiểu Vương, đồ trực tiếp đưa đến nhà tôi đi. Tuần sau tôi sẽ trực tiếp mang qua. Đúng, 1001, nhớ kỹ đấy. Đừng gửi nhầm cửa. 1001 Hesi. Một đống mì gói, bánh mì, lẩu tự làm nóng. Tôi còn ghét khô khan. Cho đến khi tôi nghe thấy tiếng cửa thang máy đóng lại, tôi thở phào nhẹ nhõm. Tận thế cực lạnh sẽ đến vào thứ 6 tới. Ngày hôm sau tôi kiểm soát đầu tiếp tế một lần nữa. Thực phẩm, quần áo, nhà ở và phương tiện Số đi lượng lại đủ đều để có tôi ở rồi. đây Vài năm không thành vấn đề. Trở về nhà, đạo đức giả Đưa cho tôi một bản sao giấy ly hôn đã ký. Tôi trực tiếp gọi đến công ty chuyển nhà giúp đỡ. Đem hết đồ đạc của tôi trong nhà đi, bao gồm cả chăn của hồi môn, thêm tất cả áo lông vũ. Đạo đức giả lặng lẽ nhìn, mẹ chồng hừ lạnh một tiếng. Cô lấy đi. Ai thèm muốn của cô? Con trai, mẹ mua cho con cái mới. Đề phòng. Vẫn là để công ty chuyển nhà bỏ đồ vào kho trước. Sau đó tôi tự từ từ chuyển đến tầng hầm biệt thự. Đóng gói mọi thứ. Tôi đi ra ngoài và mua một cái lò sưởi. Ngoài ra còn có một hộp túi nhựa quá khủ. Buổi chiều khi về biệt thự ăn cơm, nhân tiện mở giám sát điện thoại di động. Nhìn thấy kẻ đạo đức giả và mẹ chồng phấn khởi, chuẩn bị đi ăn ngoài. Những ngày sau đó, tôi bắt đầu sắp xếp nhà riêng. Tôi tự đặt cho mình một nguyên tắc. Có thể ra khỏi tầng hầm thì không ra. Một cơn mưa đến. Nhìn thấy nhiệt độ bắt đầu hạ xuống, cực lạnh đã bắt đầu cảnh báo. Tận dụng thời gian cuối cùng, liên hệ người ta, mua một đống củi, bánh than, đặt chúng gọn gàng lên tường. Cũng mua rất nhiều sạc dự phòng, nhưng điện dùng ít hơn một chút. Cho dù có máy phát điện cũng phải tiết kiệm. Cũng tận dụng thời gian này, tập thể dục tốt. Khi bầu trời bắt đầu có những bông tuyết đầu tiên, lúc đó là 2 giờ sáng. Trên mạng trở nên náo nhiệt. Nửa tiếng sau, tháng 8 có tuyết rơi đã lên tìm kiếm nóng. Tôi lặng lẽ sạc điện thoại lên, đi ngủ. Ngày hôm sau khi thức dậy, tuyết lớn hơn đêm qua. Trên mặt đất đã có một lớp tuyết rồi. Dự báo thời tiết trên điện thoại di động cho thấy lúc này nhiệt độ không khí là âm 6 độ. Đánh răng xong, tôi tự pha cho mình một ly sữa nóng trước, với bánh mì nướng mềm. Vừa ăn vừa mở camera giám sát. Lúc này, kẻ đạo đức giả và mẹ chồng đang cuốn thảm, bật điều hòa không khí trước mặt họ, đặt mọi thứ trong nhà để giữ ấm. Mấy cái chăn mỏng, mấy chân điều hòa. Đạo đức giả lèm bèm, mẹ chồng chửi thề và bảo đạo đức giả gọi điện thoại cho tôi. Đang nói thì điện thoại của tôi đổ chuông. Là đạo đức giả. Tôi trực tiếp chặn số của anh ta. Nhìn thấy từ camera giám sát, anh ta và mẹ chồng đang nóng giận. Tôi vô cùng sướng. Không liên lạc được với tôi, họ chỉ có thể đối mặt với thực tế. Mẹ chồng hỏi đạo đức giả. Con trai, con còn tiền không? Đi mua đồ về đi. Muộn rồi thì sợ không còn nữa. Kẻ đạo đức giả nghe xong lời này. Con không muốn ra ngoài trong trời lạnh thế này. Mẹ chồng cũng không muốn đi, nghĩ ngợi nói. Rốt cuộc là đang mùa hạ, cái lạnh thì chắc có thể kéo dài vài ngày. Bật điều hòa ở nhà cũng được. Nói xong đứng dậy đi vào bếp. Nói với đứa con trai trên ghế. Ở nhà còn có trứng. Mẹ làm mì trứng để ăn. Ăn xong sẽ ấm thôi. Tôi giơ ngón tay cái lên vì sự bình tĩnh của hai người này. Tốt quá, bây giờ không đi mua. Sau đó, cơ hội mua một cái gì đó thậm chí còn ít hơn. Sau khi xử lý xong đồ ăn, tôi nằm trên ghế sofa lướt điện thoại. Ngày càng có nhiều bài đăng trên mạng về việc tích trữ hàng. Có vẻ như rất nhiều người đang bắt đầu cảnh giác. Cũng có rất nhiều người nhân cơ hội ra ngoài chơi bóng tuyết. Chơi tuyết, dù sao chúng tôi bên này nằm ở phía nam. Lần sau tuyết rơi sẽ hiếm. Đến ngày hôm sau đã biến thành tuyết rơi dày. Người đi đường đều không nhìn thấy cẳng chân. Nhiệt độ cũng lên đến âm 25 độ C. Trong ngày tận thế lạnh giá, tôi sống trong tầng hầm. Ăn lẩu cay ngon lành. Chờ chồng cũ đến tìm chết. Mở camera giám sát lại. Mẹ chồng đang đẩy kẻ đạo đức giả ra cửa. Con trai, đi đi. Con còn trẻ và nhanh nhẹn.
Bây giờ điều hòa không khí mở đến mức tối đa cũng vô dụng. Đạo đức giả vội vàng lắc đầu, mẹ. Lạnh quá, nhiều người cướp đồ ăn quá. Con cũng không cướp lại được. Mẹ chồng đành phải nói, được. Mẹ tự đi. Nếu có chuyện gì xảy ra, con phải chăm sóc bản thân. Kẻ đạo đức giả khi mẹ chồng đến cửa đã mở miệng. Được, con đi. Hôm đó cũng là kẻ đạo đức giả may mắn, đi rất lâu, mua về một chiếc chăn lông vũ và mấy túi mì treo, mấy túi mì trắng. Tuyết rơi mấy ngày liên tiếp, tuyết trên đường dày gần 50 cm rồi. Bởi vì không mua được hàng, không còn ai ra ngoài trong bão tuyết nữa. Lại qua nửa tháng sau khi tuyết đã lên đến 7-80 cm, nhiệt độ đã lên đến âm 5-10 độ. Hôm nay tôi mở camera giám sát, mẹ, con đói rồi, đoạn camera chiếu cảnh, đạo đức giả quấn chăn bước chân yếu ớt. Mẹ chồng chửi thề, chỉ biết ăn thôi à. Con bé chết tiệt đó, đã 2 ngày rồi không đến giao hàng. Bên quản lý tài sản nhà ở ban đầu rất tốt, từ ngày thứ 5 tuyết rơi dày, mỗi ngày sẽ sắp xếp nhân viên đến giao một số vật tư, đôi khi là mấy gói mì gói, đôi khi là mấy túi bánh quy. Mẹ chồng vẫn đang mắng. Đạo đức giả mất kiên nhẫn, con không ăn nữa, con không được sao? Nói rồi quay người lục tung hộp tủ tìm đồ ăn. Bây giờ vẫn chưa mất điện. Tôi đun một ít nước, đơn giản nấu một mì gói để ăn, thêm một quả trứng rán nữa, một chén trà nóng. Trong mùa đông lạnh giá này không được ăn là không hạnh phúc. Và kẻ đạo đức giả trong camera lấy ra nửa hộp cà ri từ góc tủ. Hắn kích động gọi mẹ chồng, yêu cầu bà ấy làm một phần cơm cà ri ngay lập tức. Nhìn bộ dạng đáng thương của kẻ đạo đức giả, mẹ chồng bỏ ít gạo cuối cùng vào nồi cơm điện. Thấy cuối cùng cũng có thể ăn. Đột nhiên chuông cửa reo. Kẻ đạo đức giả đành phải kiềm chế sự đói khát. Hỏi ai? Xin chào, chúng tôi là bên bất động sản nhà đến giao hàng. Hai người trong cửa vui mừng vô cùng. Kẻ đạo đức giả bước nhanh lên và mở cửa. Cuối cùng cũng có. Người đứng đầu đẩy kẻ đạo đức giả lùi lại 3 bước. 4 người đàn ông mạnh mẽ đã vào phòng liên tiếp, dọa mẹ chồng không dám động đậy. Chúng đánh tên đạo đức giả trước, rồi nhét xẻ lau trên bàn vào miệng đứa con và bà mẹ chồng, cuối cùng trói hai người lại. Cái hố mà tôi đã đào hôm đó, có vẻ như hắn đã cắn câu. Tôi hơi hài lòng, nhanh chóng hút xong miếng mì gói cuối cùng. Sau khi họ ăn sạch thức ăn, mấy người nhanh chóng bắt đầu công việc, lật tung cả một ngày dài, thậm chí không có một gói bánh quy. Lâu bà tiến lên hỏi đạo đức giả, đồ ăn đâu? Nó đâu rồi? Đạo đức giả có chút sợ hãi. Đồ ăn gì? Lâu bà giơ tay tát cho hắn một cái tát yêu thương. Giả ngu à, lần trước tôi nghe thấy vợ anh gọi. Có người đưa đồ tiếp tế đến nhà các anh. Đạo đức giả chết lặng. Tôi đã ly hôn với cô ta rồi. Thực sự, cô ta vừa chuyển đi một thời gian trước. Tôi đã tắt camera giám sát, không theo dõi họ nữa. Thưởng thức món tráng miệng sau bữa ăn. Đạo đức giả cũng là một tên tài năng, vốn đánh không được thì tham gia. Từ hôm đó bắt đầu làm việc cho lâu bá. Càng về sau, tuyết càng dày, dần dần tích tụ đến độ sâu 1 mét, nhiệt độ cũng giảm xuống âm 70 độ. Nội dung trên mạng bắt đầu nặng nề. Mỗi ngày đều thấy có người chết cóng bên đường. Chiều nay tôi cảm thấy mệt mỏi, không thở được. Nằm trên ghế sofa cũng thấy không tốt, tôi hiểu, có gì đó không ổn. Sống trong nhà hơn 1 tháng, lần đầu tiên tôi bước ra khỏi cửa tầng hầm. Đến tầng 1, không khí ở đây sau khi vào mũi, tôi cảm thấy tốt hơn rồi. Ngoại trừ lỗ thông hơi, mọi thứ khác đều bình thường. Ống thông hơi ở trên ban công tầng 2. Tôi đeo khẩu trang, khăn quàng cổ, mũ chuẩn bị đi xem. Do tuyết rơi liên tục, tôi đã mất rất nhiều công sức để đến được ban công. Cầm sảng, cố gắng rất lâu mới nhìn thấy lỗ thông hơi. Tôi tháo khẩu trang ra, dựa vào đèn đường để làm sạch lỗ thông hơi. Vừa xoay người, đèn đường tắt rồi. Hóa ra là mất điện rồi. Vì vậy, tôi tăng tốc độ và quay trở lại, cuối cùng cũng về đến tầng hầm. Chỉ có thể cảm thấy một chút nhiệt độ dư thừa. Tôi thay quần áo, bật đèn bàn sạc. Không quan tâm đến bất cứ điều gì khác, mở một hộp lẩu tự làm nóng. Ăn khi dạ dày đói. Trong thời gian chờ đợi, nhân tiện xem điện thoại di động một chút, nhưng tìm thấy một ứng dụng kết bạn WeChat. Cẩn thận, chồng cô nhìn thấy cô rồi. Đây là những gì bên kia viết trong xác minh bạn bè. Tim tôi đập thình thịch. Lập tức quay lại tầng trên lấy kính thiên văn để xem tình hình bên ngoài. Nửa tiếng nữa trôi qua, quả nhiên nhìn thấy 3 bóng đen đi về phía tôi. Người đứng đầu đó là kẻ đạo đức giả. Với tốc độ của họ,
20 phút nữa sẽ đến bên tôi. Tôi nhanh chóng lấy vài thùng nước từ tầng hầm ra, đổ lên người họ. Tôi dùng liên tiếp 3 thùng nước, đổ chúng từ trên xuống dưới. Ngắn gọn trong 5 phút. Nhìn thấy họ trong tuyết trắng, đóng băng thành những tác phẩm điêu khắc băng. Tôi vừa trở lại tầng hầm. Tôi đã lo lắng kể từ ngày đó. Cho đến khi 2 tháng trôi qua, bên ngoài tuyết rơi vẫn còn rất nhanh. Tuyết cũng tràn qua cửa lầu 1. Nhiệt độ lên tới âm 100 độ. Đề phòng, tôi không sử dụng bếp củi để sưởi ấm. Sợ khói khi đốt củi ra khỏi lỗ thông hơi, mà là dùng máy phát điện một lần mỗi ngày. Chờ điện thoại được sạc, khi tầng hầm ấm lên thì đóng. Thời gian còn lại dựa vào chăn và túi giữ ấm để giữ ấm. Tuyết này lớn thế này, dường như vô tận. Chờ đến nửa năm trôi qua, nhiệt kế không thể phát hiện nhiệt độ hiện tại nữa. Tôi mới bắt đầu dùng bếp củi. Tôi lót thảm dày trên sàn nhà, nằm bên lò sưởi. Trong tay cầm một tách trà nóng, rất hạnh phúc. Mỗi ngày khi đốt lửa, đun một nồi súp đặc trên bếp củi. Từ từ, chờ mùi thơm dần dần tràn ngập toàn bộ tầng hầm. Tôi nấu ăn cho mình mỗi ngày. Đọc sách, tập thể dục, giống như nuôi lại chính mình một lần nữa. Năm thứ 2 của bão tuyết, lỗ thông hơi của tôi lại bị chặn rồi. Tôi trực tiếp chọn một ngày để ra ngoài. Lần này tôi phát hiện tuyết cuối cùng cũng ngừng rơi. Sau đó nhiệt độ tăng nhanh. Chỉ trong 1 tháng đã đạt 26 độ. Tuyết trên đường cũng từ từ tan chảy. Từ từ, tín hiệu cũng được khôi phục. Tôi nhìn mấy cái xác ở cửa, gọi điện thoại. Cảnh sát hỏi xong liền mang đi. Tôi thấy 1101 trong số những người sống sót. Chúng tôi chào hỏi nhau và cảm ơn nhau. Sau này tôi mới biết, sở dĩ Lâu Bá không đến tìm tôi là bởi vì lúc đó hắn áp bức người trong tòa nhà quá tàn nhẫn. Hôm đó mọi người phản kháng. 1101 cũng là một trong số đó mới thông báo cho tôi. 1 tháng sau, tôi đi bộ trên phố, khóe miệng gợi lên một nụ cười. May mà tôi còn sống.